tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy cắt gạch của đề quan DW 862. Nhìn phía ngoài thùng các bạn sẽ nhìn thấy được đây là đề quan trực thuộc của tập đoàn Black Decker nha các bạn nha. Rồi, phía bên trong sẽ có một sách hướng dẫn sử dụng và kèm theo đó là phiếu bảo hành các bạn ạ. Các bạn lưu ý đọc sách hướng dẫn sử dụng này để chúng ta có một cái nhìn khái quát hơn về máy cắt gạch đề quan DW8620 để sử dụng hiệu quả hơn và bền hơn nha các bạn nha. Tiếp tục đó là một cái khóa này để chúng ta mở đá đó các bạn ạ. Rồi tiếp tục đó là một cái khóa lục giác để chúng ta giữ lại trong quá trình chúng ta mở khóa đá nha các bạn nha. Rồi đây là một bộ dây bao gồm có một cái kết nối vào nước và một cái để chúng ta kết nối vào máy chúng ta xả nước ra nha các bạn nha. Rồi thành phần không thể thiếu của chúng ta đó là máy đề quan tem đề quan là DW8620. Công suất của nó là 1300W các bạn. Dòng điện của nó là 220V nha các bạn nha. Vòng tua của nó là 13.500 vòng trên một phút. Đĩa này là đĩa 110 nha các bạn nha. Đó, các bạn có thể nhìn thấy. Và maximum cắt của đĩa này là chỉ có 5mm thôi các bạn ạ. 5mm nha các bạn. Tức là, xin lỗi các bạn, 5cm ạ. Đó. Rồi, tôi sẽ cho các bạn coi xung quanh của máy. Đây là máy đề quan DW8620. Đó, gật lên gật xuống để chúng ta cái cỡ của chúng ta muốn cắt kiểu nào thì chúng ta sẽ cỡ đúng cỡ vị trí đó thôi các bạn ạ. Rồi tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy mài DW862 chính hãng. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng chính hãng mới. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.